Hãy ủng hộ kênh của KT bằng cách bấm vào nút subscribe, like và share, chia sẻ với gia đình và bạn bè. Đồng thời bấm vào cái chuông kế bên nút subscribe để nhận được tin nhắn mỗi khi mình có video mới. Hello, xin chào các bạn, welcome các bạn đến với KT Food Stories. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món sốt bò lúc lắc. Thì cái món sốt này nó sẽ khác với lại một cái món sốt chiên xào hôm bữa nha. Bởi vì cái gia vị của nó và cái đo lường nó sẽ khác nhau. Cái món sốt này mình có thể là làm gà lúc lắc, bò lúc lắc, phở áp chảo, và ví dụ như là mình muốn xào, chiên và ướp nướng nữa. Đặc biệt là bạn ướp cái sốt này để mà nướng rất là ngon luôn. Sốt mà mình chia sẻ vừa qua để mà xào trên 100 món á, là nó khác ha. Ở trong đó là dầu hào là cái món chính, nhưng mà cái nước sốt bò lúc lắc á, cái món chính là cái món này. Đây là cái key, tức là cái dây chính của cái món nước sốt này, đó là hắc xì dầu. Không có hắc xì dầu sẽ không ra nước sốt bò lúc lắc nha các bạn. Cái hắc xì dầu này rất là nhiều bạn hỏi mình là nó như thế nào và mua ở đâu. Thì mình mua ở đây là tùy theo chợ. Có chợ mình đi mua sẽ không có cái hiệu này. Cái này là made in Hồng Kông. Đó. Thì có cái thì made in China, cho nên là tùy chợ bạn đi mua nha. Cái này bạn có thể tìm ở chợ T&K, nằm ở trên đường Bosa ở dưới Nam Cali á các bạn. Hay là mua online cũng có, nhưng mà đôi lúc người ta hết hàng nha. Cái vị của hắc xì dầu á, là nó sẽ tương tự nước tương, tức là nó tương tự với xì dầu nè, nhưng mà nó sẽ lạc và nó có vị ngọt. Đó, tức là nó không có mặn như là xì dầu bình thường nha. Nó lạc hơn, nhưng mà nó có cái vị ngọt ở trong đó. Thì kế đến đó là mình có xì dầu. Mình thường dùng xì dầu hiệu này. Khi mà nhà hàng á, làm nhà hàng nấu nước sốt á, là đa số là dùng hiệu này. Bởi vì cái hiệu Kikkoman này nó ngon, làm những món chiên xào rất là ngon. Và người ta cũng có bán wholesale, tức là bán cái loại mà giống như là nguyên một cái thùng to các bạn, 5 gallon. Đây là dầu hào mình dùng cái hiệu này, ly cầm ký nha. Có dầu hào hiệu nào thì dùng hiệu đó ha. Còn đây là dầu mè mình dùng hiệu này. Có nhiều bạn hỏi mình dùng dầu mè hiệu nào, thì mình dùng Product of Japan. Và bạn có thể mua ở trên Amazon, mình để link ở dưới phần description cho bạn. Hay là bạn có thể mua trong chợ Smart hay là những cái chợ châu Á đó, người ta cũng có bán nha. Nếu mình mua không có đúng hiệu á, đôi lúc nó bị gắt dầu nữa. Cái loại này ăn thơm ngon mà không có phải quá mắc tiền. Và mình cần có tiêu. Tiêu xay này á, mình còn một muỗng tablespoon, tức là gạt ngang nó khoảng 10 gram nha. Ở bên Mỹ thì người ta thích dùng bằng tablespoon, tức là cái muỗng này nè. Các bạn thông cảm vì mình sẽ dùng muỗng súp luôn, nhưng mà cái muỗng này nó lưng chưa tới một muỗng súp. Ở đây mình có đường nè. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu vào bếp nha. Mình dùng nước sốt này là bởi vì nó có cái màu đặc trưng của hắc xì dầu á các bạn, để làm cho cái màu thịt của mình nó đẹp và nó ngon hơn. Nếu mà mình làm bò lúc lắc mà không có cái hắc xì dầu á, nó sẽ bị tái, nhìn nó không có đẹp nha. Và để cho dễ hiểu á, dễ hình dung, mình sẽ dùng cái chảo này và mình bỏ lên đây mình cân cho các bạn. Mình vừa đong qua gram và mình vừa đong qua cup luôn, cho bạn nào mà không có cup nha. Ở đây mình có đường 1 cup, 1/3 đường, thì tương đương với là 255 gram. Đây là một cái cup nè. Và đây là một cái 1/3 cup, tức là 1 cup và 1/3 cup là 255 gram đường ha. Và đây là một muỗng canh tiêu xay khoảng 10 gram. Đó. Còn đây là hắc xì dầu ha. Hắc xì dầu á là nó là vai chính trong đây. Cho nên là mình sẽ cho vào đây 1 cup 3/4. Ví dụ như nhà hàng là mình thường mình pha rất là nhiều, số nhiều, giống như là 5 gallon là cũng gần 20 lít á, là mình để đó. Và mỗi lần xài thì mình cứ trộn đều nó lên rồi mình dùng mỗi ngày. Ở nhà cũng vậy, mình pha nước sốt này mình dùng, chứ không có phải mỗi lần mỗi pha, nó tốn thời gian lắm các bạn. Đây là 1 cup 230 gram. Cái loại xì dầu, hắc xì dầu này nó giống như là
nó đậm đặc và nó kẹo hơn là cái nước xì dầu bình thường. Đây là 3/4 nè. Mình đang chia sẻ cái công thức của nhà hàng và cho số đông, giống như là cho số đông nha. Còn nếu như bạn thì sau khi mình nấu xong rồi bạn có thể nêm nếm lại theo cái khẩu vị của gia đình. Còn đây là xì dầu, mình cho vào đây 1 cup. Như vậy là hắc xì dầu là khoảng 380g cho 1 cup 3/4. Bây giờ mình cho vào đây 1 cup xì dầu nè. 1 cup xì dầu là khoảng 219g. Thì mỗi cup á, là các bạn biết không, mỗi cup là khoảng tương đương với 250ml nha. Mình không có muốn bỏ dầu mè vào trong đây. Nếu như bạn bị dị ứng với dầu mè thì đừng có cho vào. Ở Mỹ thì cũng sẽ có người bị dị ứng dầu mè các bạn, cho nên là không nên bỏ dầu mè vô trong đây. Mình bỏ riêng lúc mà mình chiên xào rồi mình mới bỏ chung, hay là mình ướp thịt thì mình mới cho dầu mè vào nha. Và bây giờ mình bắt đầu mình đi nấu cái nước sốt này lên. Bây giờ mình quậy nó lên. Cái nước sốt này nó sẽ khác với là cái nước sốt chiên xào, đó là cái màu. Khi mà mình bỏ hắc xì dầu vô thì cái màu của nó rất là đẹp, nhất là ướp thịt á. Mình nấu như vậy á, thì cái sốt của mình để giữ rất là lâu, mà để trong tủ lạnh nha. Mỗi lần dùng á, mình lấy trong tủ lạnh ra và mình phải lắc nó lên. Lắc nó lên để làm chi? Để cho cái đường á, nó không có đóng ở dưới, nó đều cái sốt của mình. Làm xong cái mình cho nó ra hũ hũ á các bạn. Mình để dành mình xài. Còn bạn mà quậy sơ lên thì đường á, nó sẽ không có tan kịp đâu. Nó sẽ lắng ở dưới. Và sau khi nó nóng lên, đường nó tan hết trơn nè. Khi bạn múc á, đường nó không có dính vào cái muỗng, nghĩa là nó đã tan. Đó, và bây giờ mình để nguội. Bây giờ mình sẽ đi ướp thịt gà. Hôm nay mình làm gà lúc lắc nha. Ở đây mình có 260g gà. Cái này là đùi gà. Bạn nào thích ăn ức gà thì làm ức gà. Ở nhà mình có nào thì mình làm đó. Mình cắt cái miếng gà nó vuông vuông, giống như là bò lúc lắc vậy đó các bạn. Miếng vuông vuông giống vậy ha. Cho vào đây 3 tép tỏi đập dập và mình cắt cục cục như vậy nè. Có khi mình cho nguyên tép tỏi vô, mình không có cắt luôn á các bạn. Rất là thơm. Còn bạn thích ăn băm thì bạn băm vào. Và mình cho vào đây 1 muỗng canh nước sốt. Và mình cho vào đây nửa muỗng cà phê dầu mè. Đó, cứ mỗi lần mà mình ướp á, thì mình mới cho dầu mè vào, nếu mà mình ăn dầu mè được. Và bây giờ mình trộn nó lên. Ướp cái này á, thì thường mình ướp cách đêm thì nó sẽ ngon. Nhưng mà nếu như mà bạn gấp á, thì bạn nên ướp khoảng 4 tiếng á, để cho thịt nó thấm nha. Đó, chỉ đơn giản vậy thôi các bạn ơi. Gà của mình á, nó sẽ có cái màu rất là đẹp. Một lát mình mà chiên lên á, nó rất là ngon, nhìn ngon lắm các bạn, hấp dẫn lắm. Đậy bao giấy kiến lại và cho vào trong tủ lạnh. 4 tiếng sau mình làm. Gà được khoảng 4 tiếng rồi đó, gà nó thấm rồi. Giờ mình sẽ cho vào lò chảo dầu nè, mình chiên sơ nó. Thì cái này là mình chia sẻ cái cách nhà hàng làm như thế nào, mình chia sẻ y chang như vậy nha. Lửa mình có 9 số thì mình dùng số 3 hoặc số 4 thôi, tức là nhiệt độ khoảng 350 độ thôi, 350 độ F á. Thì cái thịt gà của mình nó mới thơm nha các bạn. Bò mình chiên khoảng 30 giây thôi, lửa cao. Nhưng mà thịt gà mình bỏ vô đây mình chiên cũng khoảng được 1 phút nha, là mình lấy ra. Đó, khi mà mình chiên được khoảng 1 phút là nó nhìn như thế này nè, nó vàng vàng như thế này nè, mình vớt nó ra liền. Đây, thịt gà nó sẽ nhìn như thế này. Thì có bạn sẽ không có thích cách này, bởi vì bạn sẽ sợ dầu mỡ. Nhưng mà giống như mình nói các bạn, khi mà mình muốn ăn cái hương vị giống như nhà hàng, mình phải chiên sơ nó qua như vậy. Thì thứ nhất nó ra nước, và thứ hai nó sẽ tạo cái hương thơm rất là ngon. Mình bắt đầu áp chảo nha. Thì cái này là cái chảo gang, mình chia sẻ rất là nhiều lần. Mỗi trong gia đình chúng ta nên có một cái chảo gang giống như vậy. Nó sẽ làm cho cái hương vị của đồ ăn của mình, nhất là thịt đó, nó sẽ thơm giống như là nhà hàng vậy đó. Nhưng mà cái chảo gang này bạn nên season nó, tức là bạn nên tô dầu nó. Nhớ là dùng cái gì giống như là chiên cá, chiên cái gì, bất cứ cái gì mình dùng cái chảo này nè.
Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Kế đến mình cho vào đây khoảng 1 chén hành củ nha. Hành củ mình cắt vuông vuông á. Khi mình dùng cái chảo á, mình làm cái này á, thì mình phải dùng lửa cao. Khi mà mình chiên bò lúc lắc hay là chiên gà lúc lắc như vậy nè thì mình sẽ dùng lửa cao nha. Không thôi á, thì rau củ quả hay là thịt gà, thịt bò nó sẽ ra nước. Đó, mình vừa xào như vậy được một chút thì nó vàng vàng như vậy nè, mình cho thịt gà vào. Cái chảo gang này khi mà nó gặp dầu á và cái lửa nhiệt độ cao á, nó tạo ra cái hương vị thơm ngon lắm các bạn. Thì mình xào được lát á, khoảng 2 phút á, với cái lửa nó cao như vậy nè là thịt gà nó cũng chín rồi đó các bạn. Tại vì mình cắt cái miếng cũng không phải quá bự nha. Kế đến á, mình sẽ cho ớt chuông vào đây. Và cuối cùng á, là mình cho 1 muỗng canh nước sốt vào đây. Nước sốt bò lúc lắc, gà lúc lắc nè. Tắt lửa xong rồi đó, mình mới cho hành lá vào đây. Wow, hấp dẫn chưa nè. Tắt lửa mà nó vẫn còn xèo xèo á. Quá ngon luôn. Và bây giờ mình sẽ múc ra dĩa nha. Đây là chén cơm màu cam, có sốt cà chua. Mình đã chia sẻ rồi trong cái món cơm gà xối mỡ á các bạn. Cho nên hôm nay mình không có quay lại nha, để cho cái video ngắn gọn đó. Bây giờ mình lấy nó ra. Đó, rất là ngon luôn. Bạn làm cái cơm này ăn với lại gà lúc lắc hay bò lúc lắc rất là ngon nha. Ta-da! Và đây là thành phẩm của mình đây các bạn ơi. Gà lúc lắc. Nhìn có hấp dẫn chưa nè. Ăn chung với lại cơm cam nè. Và chấm với lại muối tiêu chanh. Nhìn cái miếng gà nó mượt mà, đẹp lắm ha. Đây là nước sốt ướp thịt bò nha các bạn. Và bò lúc lắc, làm luôn phở ấp chảo luôn á. Thì mình bỏ trong hũ như vậy để dành xài. Khi nào mình muốn ăn á, chỉ cần lấy ra ướp thịt và chiên xào như vậy thôi. Không có cần phải tốn kém thời gian để mà đong đo lại ha. Và bây giờ mình sẽ ăn thử xem nó ngon như thế nào nha. Trước hết mình sẽ nặn chanh vào đây. Ăn với muối tiêu chanh là tuyệt vời luôn á. Hay là nước tương cắt ớt. Cay thì cay. Mình cho các bạn xem miếng gà nè, thấy thương lắm. Nó cháy xém ở ngoài như vậy nè, nhưng mà ở trong rất là mềm luôn á. Chấm vào một ít muối tiêu chanh nè. Mời các bạn nha. Nó không hề bị khô. Nó vừa chín tới rất là ngon luôn. Ăn miếng ớt và miếng củ hành nè. Cái cơm cam này nè mình đã chia sẻ rồi nha. Các bạn xem cái video cơm gà xối mỡ á, rất là ngon. Rất là ngon, thơm. Ngày trước khi mà nhà hàng của mình á làm cái món này, khi mà bạn bước vô vào buổi trưa, tại vì nhà hàng của mình bán vào buổi trưa không à, không có bán tối, bán cho khu thương mại á các bạn. Thì trên bàn nào cũng vậy, 10 bàn thì hết 9 bàn, có khi luôn 10 bàn là sẽ có cái món này. Là bạn thấy dĩa cơm nào cũng có cái màu cam vậy nè. Là đa số người ta ăn bò lúc lắc với gà lúc lắc với lại đậu hũ lúc lắc á. Nhưng mà bò lúc lắc là bán đắt nhất, bởi vì trong tiệm mình dùng toàn là filet mignon, loại mà thịt bò mềm á. Hôm nay mình chia sẻ cái công thức này, mình hy vọng là các bạn thích nó nha. Các bạn làm thử và làm một hũ nước sốt giống như vậy nè, để dành trong tủ lạnh á, ăn rất là lâu luôn, khoảng 6 tháng vẫn còn ngon á. Nếu như mà bạn chịu nấu sôi lăn tăn để cho cái nước sốt nó giữ lâu, nó không có bị lên mốc nha.
Vị thì đã vừa ăn rồi, mình không có nêm thêm bất cứ gia vị nào hết. Nhưng mà dĩ nhiên tùy theo cái khẩu vị của gia đình các bạn, giảm gia vị lại theo ý của gia đình của các bạn nha. Và bây giờ mình tạm thời chia tay các bạn, mình đi ăn tiếp. Mình chúc các bạn làm thành công và ăn ngon miệng nè. Nếu như bạn có thắc mắc gì xin để comment ở phía dưới, mình sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể. Và nếu như bạn thích video này mà chưa có subscribe kênh của KT, xin hãy bấm nút subscribe, like và share, chia sẻ với gia đình và bạn bè nhé. Thank you for watching. Bye bye, see you next time.